Setup vị thế phần 2 này các bạn. Thì cái clip trước phần 1 đó tôi có kể với các bạn rồi, là trong lớp tôi có một cái thằng, nó là em của một cái người đại ca giang hồ đó các bạn. Thì cái cách mà nó ăn nói, cái cách mà nó cư xử với mọi người từ cái năm lớp 10 đó các bạn, thì làm cho tất cả những đứa trong lớp khác là phải ăn nói, phải cư xử theo cái khuôn đó mà nó đặt ra các bạn. Các bạn nghe tôi nói các bạn sẽ thấy giống như phim đúng không? Đúng rồi đó các bạn, nó giống như phim vậy đó. Thì cái thằng này các bạn, nó vào lớp thì mấy thằng khác lại nói chuyện làm quen, mấy thằng khác xưng hô là mày tao, thằng này nó xưng hô lại là ông với tôi. Thì cái thông điệp của nó là gì các bạn? Thông điệp của nó là bạn muốn nói chuyện với tôi tiếp tục đó thì bạn nên đổi cái cách xưng hô đó. Thì mấy thằng khác có những thằng là trí tuệ nó kém quá đi, nó vẫn tiếp tục xưng hô là mày tao. Thì cái thằng này nó mới bơ các bạn đó, nó không có gây gắt gì hết, nó không có thể hiện ra bên ngoài là phải gây gắt, phải khó chịu gì hết các bạn. Nó chỉ bơ thằng đó thôi đó, nó quay qua thằng khác nó nói chuyện, hoặc là quay qua nhỏ con gái nó nói chuyện các bạn. Nó không quan tâm tới thằng này nữa đó. Thì thằng này nó hiểu được các bạn. Mà các bạn nên nhớ nha, những cái thằng mà lớp 10 đó thì trí tuệ nó còn non lắm, nhưng mà khi mà nó nhìn cái hành vi của cái thằng này đó thì nó hiểu được các bạn. Nó hiểu được là thằng này không muốn mà xưng hô mày tao tiếp tục, nếu mà muốn nói chuyện tiếp đó. Và các bạn nên làm cái việc này ngay những ngày đầu tiên mà các bạn gặp mặt. Tại vì khi mà các bạn chấp nhận người khác kêu mình là mày tao rồi đó, thì những cái ngày tháng sau đó các bạn thay đổi khó lắm đó. Tại vì cái thằng kia nó cũng nghĩ là cái việc mà nó xưng hô với mày tao, xưng hô mày tao với các bạn đó là cái chuyện hiển nhiên, thậm chí nó nghĩ cái việc là không tôn trọng các bạn là cái chuyện hiển nhiên đó. Cho nên là các bạn phải làm những cái việc này ngay những ngày đầu tiên đó, là các bạn phải set up cái vị thế của mình so với người khác đó ngay cái ngày đầu tiên mà các bạn xuất hiện luôn. Tất cả những thằng khác ở trong lớp và tất cả những đứa con gái khác trong lớp là nó tuân theo cái việc này các bạn. Là không có đứa nào trong lớp mà nó xưng hô với thằng này là bằng mày tao hết, không có đứa nào dám hết các bạn. Không có đứa nào biết là cái thằng này là em của đại ca, không có đứa nào biết thằng này xuất thân sao hết. Nhưng mà cái cách mà cái thằng này cư xử đó các bạn, cái cách mà thằng này nói chuyện đó làm cho mấy đứa trong lớp không có bất kỳ cái đứa nào dám mà láo với thằng này hết đó. Thì cái đó là cái tôi quan sát được và tôi thấy là cực kỳ hay các bạn. Tôi thấy quá hay luôn, nhưng mà cái đầu tôi lúc đó non quá đó, là tôi không biết là mình có thể là ứng dụng chuyện đó được. Mình không biết là nó là một cái bài học lớn các bạn, chứ không phải là cái chuyện là nhỏ nhặt. Cái hồi lớp 9 đó là tôi cũng lờ mờ tôi hiểu được rồi, nhưng mà tôi chưa có hiểu sâu các bạn. Ờ, thì mình khờ cách nào khờ đi, bằng cái việc mà mình quan sát mọi người đó. Thì tôi thấy là khi mà tôi nói chuyện với mấy đứa con gái mà nó kêu tôi là mày tao đi ha, mà tôi không có kêu lại là mày tao, mà tôi xưng tôi và tôi kêu tên, thì bắt buộc là nhỏ đó nó phải làm theo các bạn. Còn nếu mà tôi xưng anh mà tôi kêu nó là em đó, thì bắt buộc nó phải làm theo. Đối với mấy bạn trẻ, mấy bạn mới lớn đó, mấy bạn rất là ngại khi mấy bạn ra đường, mấy bạn không biết nhỏ đó có nhỏ tuổi hơn mình hay là không, mấy bạn không có dám xưng anh em, mấy bạn xưng bạn, mấy bạn xưng chị, kêu chị được cái kiểu đó. Nhưng mà ngay cái ngày đầu tiên mà các bạn kêu nhỏ con gái bằng chị rồi thì cái cơ hội mà các bạn quen nó rất là thấp các bạn đó, nó giảm xuống rất là thấp. Mấy thằng đợt mà trên 18 tuổi đúng không, mấy bạn gặp con gái trẻ đẹp cứ kêu em hết cho anh. Thí dụ mà nhỏ đó 27 28 tuổi đi, còn các bạn mới 18 tuổi đi, khi mà nhỏ đó bực bội đó thì các bạn nói là ui em không biết nhìn chị là trẻ quá đó, và các bạn là bỏ qua nhỏ đó luôn đi. Khi mà các bạn đi gửi tiền ngân hàng đi ha, thì lúc mà các bạn mới lớn đó, các bạn còn nhỏ mà đa số là các bạn sẽ nhỏ hơn những người xung quanh. Thì các bạn đi gửi tiền ngân hàng thì nhỏ con gái nó biết là các bạn sinh năm bao nhiêu, còn các bạn không biết là nó sinh năm bao nhiêu đó. Thì nếu mà các bạn thấy nó sinh đúng không, các bạn cứ mạnh dạn kêu nó là em đi. Khi mà bạn đưa cái chứng minh cho đứa con gái đó, là nó biết năm sinh của bạn rồi, và bạn sẽ dựa theo cái việc đó là nó kêu các bạn như thế nào thì các bạn sẽ kêu lại. Tại vì nhỏ đó nó biết chính xác là các bạn lớn tuổi hơn hay nhỏ tuổi hơn, và nó muốn xưng hô như thế nào đó. Thì nếu mà nó vẫn tiếp tục kêu các bạn bằng anh thì các bạn vẫn anh em tiếp. Còn nếu mà nó sửa lại, trước đó nó kêu các bạn là anh, nhưng mà sau khi nó cầm cái tờ căn cước của các bạn đó, nó kêu các bạn là em xưng chị, thì ok, mình chị em. Còn các trường hợp còn lại đó các bạn đó, là các bạn cứ anh em hết đi. Còn cái việc mà mình cư xử với mấy thằng đực khác đó các bạn đừng bao giờ đó là xưng hô mày tao với mấy thằng khác đó. Mày tao để dành cho những người rất là thân nhau, rất là hiểu nhau rồi các bạn, và họ chấp nhận cái cách xưng hô đó. Và tôi với mấy thằng bạn của tôi, có những thằng là quen nhau từ nhỏ mới xưng hô mày tao, còn những người bạn mới của tôi đó các bạn, không bao giờ mà tôi mày tao với tụi nó hết.
Các bạn có thể cãi là ui mày tao á, là quý nhau á mới kêu mày tao là thân thiện cái kiểu. Thì nếu mà các bạn thấy sống kiểu đó mà hiệu quả thì các bạn cứ làm. Còn đây là quan điểm riêng của tôi, các bạn đừng bao giờ các bạn xưng mày tao với mấy thằng khác hết. Khi mà các bạn làm quen bạn mới đó, hoặc là các bạn làm quen người mới mà lớn hơn các bạn đi, thì các bạn đừng bao giờ cho phép họ gọi các bạn là mày tao. Rồi các bạn nói là họ vẫn kêu mày tao thì sao? Thì các bạn cư xử giống thằng bạn của tôi, đó là đừng nói chuyện với họ, tránh xa họ ra các bạn. Đừng có giao du với mấy người vậy các bạn. Những cái thằng mà nó vô kênh của tôi mà nó xưng hô mày tao, đúng không? Tôi với nó quen biết gì, cho dù là nó lớn tuổi hơn tôi 10 tuổi, 20 tuổi, 50 tuổi đi, mà nó xưng hô mày tao với tôi, đúng không? Block. Tôi không có giao du với mấy người như vậy các bạn. Người ta có tôn trọng các bạn hay không đó là phần lớn nó quyết định vào cái ngày đầu tiên người ta gặp các bạn. Nếu cái ngày đầu tiên các bạn không quen biết người ta mà người ta lại nói chuyện với các bạn mà người ta xưng mày tao đó, mà các bạn cho phép người ta làm như vậy đó, thì những ngày tiếp theo đó các bạn là không có chuyện gì tốt đẹp xảy ra hết. Rồi các bạn đừng hỏi tại sao á là sau này người ta không tôn trọng mình hay là người ta đập vô mặt mình đó các bạn. Tại vì cái ngày đầu tiên là các bạn cho phép cái người không tôn trọng mình bước vào cuộc sống của mình rồi các bạn. Tiếp theo ha, đó là cái vấn đề trai gái. Các bạn nên từ chối tất cả những đứa con gái mà nó xưng hô là ba, chú, thím, ông nội. Nói chung á là bất kỳ cái từ nào mà nó thiếu tôn trọng với các bạn. Thí dụ mà sau này các bạn bắt gặp tôi đi với nhỏ nào đó mà nó kêu tôi là ba đi, thì các bạn phải hiểu trong đầu đó, các bạn phải ngầm hiểu trong đầu là tôi không coi con nhỏ đó ra cái gì hết. Có mấy em gái lần đầu á là xưng hô như vậy đó các bạn, thì tôi chỉnh, mấy em sửa thì ok, không vấn đề gì. Tại vì mấy em không biết thì mình chỉ dạy cho mấy em các bạn. Còn có mấy đứa con gái là nó giỡn kiểu cái gì ba, cái gì cho nội, thì tôi sẽ chỉnh nó ngay lúc đó. Và nếu mà nó không chỉnh thì các bạn, thì tôi sẽ hạ đánh giá nó trong đầu. Có nghĩa là tôi sẽ xem nhỏ đó như con 21. Nếu mà nhỏ nó không đủ hấp dẫn đó các bạn, thì tôi không nói chuyện với nhỏ đó nữa. Còn nếu mà nhỏ nó đủ hấp dẫn đó, thì có thể là tôi vẫn đi chơi với nó, nhưng mà tôi không có tôn trọng nó các bạn. Nhưng mà phần lớn cái trường hợp nha, những đứa mà đi với tôi đó các bạn, thì nó bắt buộc phải tôn trọng tôi thôi. Tại vì sao? Tại vì cái ngày đầu tiên là tôi đã làm việc tinh thần với nó rồi các bạn. Để người khác tôn trọng mình đó, đầu tiên các bạn phải nghĩ là mình xứng đáng được tôn trọng. Các bạn phải dạy họ cái cách mà tôn trọng mình. Tại vì họ sống mất dạy quen rồi đúng không? Họ nên mất dạy với người khác đi, họ đừng nên mất dạy với mình các bạn. Có mấy thằng nó vô kênh của tôi, nó comment kiểu rồi mua cổ phiếu gì sao không nói, nó ông nội tôi. Rồi có mấy thằng không quen biết gì hết, nó kêu tôi là bố. Ok, nếu mà cái clip này giúp được các bạn thì các bạn nên share nha. Ở ngoài kia có nhiều người bá dơ lắm các bạn, kể cả trai lẫn gái, cho dù nó đẹp hay nó xấu, cho dù là nó có tiền hay là không, rất là nhiều người bá dơ các bạn. Cho nên là các bạn phải set up cái vị thế mình ngay từ ban đầu để các bạn lọc tụi nó luôn. Và các bạn phải hiểu rằng những đứa mà nó không tôn trọng các bạn ngay cái ngày đầu tiên đó, thì các bạn cũng đừng tôn trọng nó làm gì. Nếu mà các bạn vẫn muốn tiếp tục đi với nó đi, có thể bị nhỏ đó đẹp quá, ok, thì các bạn muốn đi với nó đi, thì các bạn phải hiểu là nhỏ đó không xứng đáng để các bạn tôn trọng. Nếu mà mấy em gái đó gặp mấy thằng mà có thể nó có tiền, nó giàu, nó giỏi đi, nhưng mà nó không xứng đáng để mình tôn trọng nó đi, thì nếu mà mấy em vẫn muốn tiếp tục đi với mấy thằng đó, có thể là lý do là mấy em muốn bào tiền mấy thằng đó, thì mấy em phải nhớ rằng đó là thằng này không xứng đáng để mình tôn trọng, mình đi với nó chỉ vì mình muốn bào tiền nó thôi. Ok như vậy nha các bạn. Nói thêm cái nữa nè, cái kênh này đó không có tiếp cái người mất dạy nha các bạn. Nếu mà các bạn muốn mất dạy thì các bạn biết là nên đi đâu rồi đó. Cái anh mà không ăn rau đó là cái anh đó tiếp tất cả những cái người mất dạy. Thì các bạn muốn chửi bới, các bạn muốn mỉa mai, các bạn muốn mất dạy đó, các bạn nên qua bên đó. Chứ cái kênh này là không bao giờ tiếp mấy người mất dạy các bạn.